Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã đến với video đầu tiên trên kênh YouTube Candy Faith của mình. Xin tự giới thiệu với mọi người một chút. Mình tên là Diệu Anh và mình còn có một tên gọi khác là Candy. Mình thì thích làm YouTube từ rất là lâu rồi, nhưng mà mình không có đủ động lực cũng như là thời gian để mà có thể bắt đầu. Nhưng mà ngày hôm nay thì mình có một cái nguồn cảm hứng, cũng như là mình cũng có một chút thời gian để mà có thể đặt máy quay và ngồi đây tâm sự với mọi người về một chủ đề rất là con gái, và đó chính là về sự nữ tính. Đây cũng như là một cái thông điệp mà mình muốn gửi gắm đến những bạn gái xinh đẹp ở ngoài kia, đang ngày đêm trăn trở đi tìm sự nữ tính cho bản thân mình, cũng như là đi tìm cái sự nữ tính trong cuộc sống. Thì đây là video dành riêng cho bạn. Thế theo mọi người thì sự nữ tính là gì? Và như thế nào là nữ tính? Và sự nữ tính có thật sự đem lại cho chúng ta nhiều lợi ích, hay chỉ là mang lại cho chúng ta một cái danh xưng là bánh bèo vô dụng mà thôi? Thì theo cá nhân của mình á, thì mỗi cô gái sinh ra đều có một cái nét nữ tính rất là riêng. Có những cô gái thì rất là thích chăm sóc da chẳng hạn, rất là thích ăn diện, được mặc quần áo đẹp. Hay là khi còn bé thì có những cô gái rất là thích được nhìn mẹ mình trang điểm nè. Hoặc là có những cô gái rất là thích được chăm sóc cho người khác, yêu âm nhạc, yêu hội họa, yêu thơ văn, yêu hoa, nói chung là yêu cái đẹp. Và những cái sự khác nhau đó của từng cô gái thì sẽ tạo nên một cái nét quyến rũ rất là riêng, và người ta hay gọi đó là duyên ngầm. Mẹ mình thì hay nói rằng người con gái tất nhiên là cái ngoại hình cũng rất là quan trọng, nhưng mà cái đó nó không có quyết định được nhiều, mà cái yếu tố để mà quyết định cái sự thiện cảm của một người con gái trong mắt của người đối diện đó chính là cái duyên. Và cái duyên này thì tất nhiên chúng ta không thể đập vào mắt là thấy liền, hoặc là không thể ngày 1, ngày 2 là thấy ngay, mà người đối diện phải từ từ qua ngày này qua tháng nọ, tiếp xúc với bạn nhiều lần, cũng như là gặp bạn trong nhiều trường hợp khác nhau, thì người ta sẽ nhận ra là cái sự tuyệt vời của bạn là như thế nào. Và mình cũng nhận thấy rằng trong cuộc sống xã hội hiện đại ngày nay, khi mà người phụ nữ phải bước ra đi làm để mưu sinh, thì họ luôn luôn phải tạm gác cái sự nữ tính của mình qua một bên để mà có thể hoàn thành tốt công việc, để mà khẳng định chỗ đứng của mình trong công việc, cũng như là để các đồng nghiệp khác không có coi thường mình. Đấy cũng là một điều rất là dễ hiểu thôi. Và các bạn thấy thì cuộc sống càng ngày càng áp lực, công việc càng ngày càng bề bộn, cho nên là cả người đàn ông và người phụ nữ luôn luôn phải chuẩn bị cho mình một cái chiếc áo giáp để mà có thể bảo vệ cho cái sự sinh tồn của mình, cũng như là bảo vệ cho gia đình mình. Hoặc là một ví dụ khác, khi mà chúng ta có thể bị ảnh hưởng bởi các bộ phim ảnh mà chúng ta hay coi. Ngày xưa thì mình nhớ là mình rất là hay coi những cái bộ phim mà nhân vật nữ chính luôn luôn có những cái màn đấu khẩu, đấu trí với nhân vật nam chính ở cái thoạt đầu á. Và rồi sau đấy qua thời gian thì họ lại hóa ra lại yêu nhau, họ lại có một cuộc sống rất là tươi đẹp, có một cuộc sống rất là viên mãn. Nhưng mà đời không như là mơ. Ngày xưa thì mình rất là thích những cái thể loại phim như vậy, và mình cứ nghĩ là nếu mà mình biết cách mình nói chuyện, mình thể hiện cái sự mạnh mẽ của mình, thì cái người con trai sẽ trở nên tôn trọng mình hơn và sẽ đối xử với mình khác đi. Nhưng mà mình đã thể hiện cái sự mạnh mẽ rất là sai cách. Định điểm là khi mà mình học cấp 1 và cấp 2 thì mình bị trêu rất là nhiều. Các bạn nam trêu mình rất là nhiều. Mình luôn luôn cãi nhau với các bạn nam, cũng như là mình còn rượt đuổi các bạn nam nữa. Các bạn có thể tưởng tượng được là giờ ra chơi 30 phút, một đứa con gái dành ra 25 phút chỉ để rượt đuổi những cái bạn nam trêu mình, rượt không màng đến tương lai, rượt không biết ngày mai, rượt xong té ra giữa sân trường, xong lại lồm cồm bò dậy kiểm tra coi tứ chi còn đầy đủ không.
còn đầy đủ nguyên vẹn thì lại vẫn tiếp tục miệt mài với cái công cuộc rượt đuổi như vậy. Rượt xong mà bắt được các bạn đó rồi lại còn đánh con nhà người ta nữa. Và rõ ràng cái kết cục mà mình nhận lại á, các bạn ấy không có ngưng trêu mình, không hề ngưng trêu mình luôn, trêu mình càng ngày càng nhiều hơn. Và cái thứ hai nữa là các bạn ấy còn đặt cho mình nhiều cái nickname hơn và làm cho mình buồn hơn rất là nhiều. Đến sau này thì khi mà mình lớn hơn, mình nhận thức được là mình là một cô gái và mình nên tiết chế lại. Mình đã thay đổi cái ngoại hình của mình cũng như là cái cách ăn mặc của mình chú ý hơn trong việc đi đứng, trong việc nói chuyện, trong việc cư xử với mọi người xung quanh. Và cái điều mà mình nhận lại được thì tất nhiên là nó tích cực hơn rất là nhiều. Mình nhận thấy cái tầm quan trọng của cái việc nữ tính rõ rệt nhất đó là khi mà mình đi làm, kể cả khi lúc mình làm việc ở Việt Nam hay mình làm việc ở nước ngoài thì nó đều như nhau cả thôi. Ví dụ là khi mà mình làm một điều gì sai trong công việc, hoặc là mình có một cái sự xung đột với đồng nghiệp đi, thì rõ ràng là cái cách xử lý, lắng nghe người đối diện trình bày cũng như là từ tốn trình bày cái sự tình của mình thì nó khiến cho mọi việc trở nên dễ dàng để giải quyết rất là nhiều, nó nhẹ nhàng hơn và đi đến cái hướng giải quyết rất là nhanh chóng. Và từ đó mình nhận ra là cái sự nữ tính ở đây không phải là ỏng ẻo, không phải là yếu đuối, không phải là động đảnh, không phải là phụ thuộc vào người khác. Cái sự nữ tính ở đây là một cái sức mạnh ngầm vô hình của người phụ nữ mà nó làm cho cái cuộc sống này trở nên nhẹ nhàng và dễ chịu hơn rất là nhiều. Đặc biệt là trong cái chuyện tình cảm nữa thì cái sự nữ tính nó khiến cho người đàn ông của bạn muốn được thể hiện cái tính đàn ông hơn, sự nam tính của họ được thể hiện rõ rệt hơn. Và rõ ràng là cái sự nữ tính và nam tính nó không hề đối lập nhau mà nó tương trợ và bổ trợ cho nhau rất là nhiều. Nó khiến cho cái mối quan hệ trở nên hạnh phúc và dễ chịu hơn, dễ thở hơn. Và đương nhiên chúng ta luôn luôn muốn được tiếp xúc với những người ăn nói dễ nghe, ăn nói nhẹ nhàng, dễ chịu, đúng không? Không ai muốn tiếp xúc với những người mà mang lại những cái nguồn năng lượng tiêu cực như là nói chuyện bổ bả rồi cọc cằn khó chịu cả. Chính vì thế cái việc mà rèn luyện cái sự nữ tính thì rất là quan trọng. Và cái sự nữ tính ở đây tất nhiên không phải là một cái thứ gì đó quá khó để đạt được hay là một cái món đồ vật quá là xa xỉ. Khi chúng ta sinh ra là một cô gái thì cái sự nữ tính đã luôn luôn tiềm ẩn trong con người chúng ta rồi. Cho nên cái việc chúng ta cần làm đó là tìm kiếm được cái nét nữ tính trong bản thân của mình lôi nó ra, mình mài dũa nó cho nó đẹp hơn, cho nó sáng hơn. Rồi mình tập luyện nó để nó trở thành một thói quen và nó trở thành một cái nét đặc trưng của mình. Khi mà một người nào đấy nhìn thấy bạn, một người nào đấy nhìn tấm hình của bạn, nghe giọng bạn nói hay là tiếp xúc với bạn thì người ta sẽ lóe lên trong đầu người ta ấn tượng đầu tiên là cái cô này là một cô gái khá là dịu dàng đấy, khá là nhẹ nhàng và tôi cảm thấy rất là dễ chịu khi ở bên cô ấy. Ai cũng muốn người khác có nhận định đó về mình, đúng không? Có một vài người thì sẽ nhận định như thế này: ui, tại sao mà mình phải cố gắng để trở nên dịu dàng, nhẹ nhàng làm gì, tôi không có quen với kiểu như vậy. Mình cứ sống thật với bạn con người của mình đi, tại sao cứ phải cố gắng để thành một người khác hay là cố gắng để mà thay đổi mình. Tôi không có quen kiểu như vậy, tôi quen cái này rồi, chơi được thì chơi, không chơi được thì thôi. Thì mình rất là đồng tình với cái quan điểm là sống thật với bản thân mình. Tất nhiên đâu ai thích sống với một con người giả tạo, đúng không? Và mình khuyên ở đây là mình khuyên các bạn, không phải là mình bảo các bạn phải giả tạo hay là các bạn phải trở thành một con người khác hay là phải thay đổi tính cách của mình 180 độ. Cái người con gái nữ tính là một cái người con gái, tất nhiên là họ có những đam mê, những hoài bão của riêng mình và họ có những dự định cho tương lai của mình.
họ không phụ thuộc vào người khác, họ vẫn quyết định cái cuộc sống của mình rất là tốt. Họ là một con người rất là mạnh mẽ khi mà họ biết cách nhận những thứ mà họ xứng đáng được nhận, và họ biết cách buông những thứ mà không thuộc về mình. Thì khi mà bạn tập luyện cái sự nữ tính á, thì rõ ràng là bạn sẽ trở nên thêm phần quyến rũ, và vẫn là bạn nhưng mà ở một phiên bản quyến rũ hơn. Và bạn làm điều này là tốt cho bạn thôi, tốt cho bạn, tốt cho những người xung quanh bạn, tốt cho cái nguồn năng lượng mà bạn tỏa ra, một cái nguồn năng lượng tích cực. Và tất nhiên là ai cũng muốn ở cạnh những người tích cực rồi, tốt cho những cái mối quan hệ của bạn nữa. Và nếu mà đã tốt như vậy thì tại sao mà mình lại không ngại thay đổi, mà mình lại không làm, đúng không? Mình nghĩ là video mở đầu như thế này là cũng khá là dài rồi, và mình sẽ ngừng video tại đây. Rất là mong là sẽ có thể gặp lại mọi người trong thời gian sớm nhất. Nếu như các bạn có bất cứ một ý kiến nào, hoặc là một ý tưởng nào, hoặc là một đề xuất nào cho video của mình, thì hãy comment ở phía dưới nhé, và mình sẽ đọc hết. Chào mọi người, cảm ơn mọi người đã xem đến hết video. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Bye bye.